cô đồng Bồ Cao đúng nhận sai cái ở Hải Dương lịnh án hơn 7 năm tù. Trương Thị Hương, cô đồng Bồ Cao đúng nhận sai cái ở Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa bị tuyên phạt 7 năm, 3 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngày 11 đến ngày 12 tháng 9, Tòa án Nhân dân thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương xét xử sơ thẩm đối tượng Trương Thị Hương, sinh năm 1986, ở phường Hiến Thành, Kinh Môn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, đầu năm 2022, Trương Thị Hương xây điện tại nhà ở phường Hiến Thành, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để xem bói, lợi dụng sự mê tín của người dân để lấy tiền. Ngày 19 tháng 2 năm 2022, bị cáo lợi dụng sự mê tín của vợ chồng anh PST ở phường Hiệp An, thị xã Kinh Môn, rồi xem bói, đưa ra thông tin gian dối nếu không làm lễ giải hạn thì bố anh P sẽ gặp hạn, tiền của làm ra sẽ mất hết. Vợ chồng anh PST tin nên chuyển khoản cho Hương 2 lần, tổng số 62,5 triệu đồng. Sau khi làm lễ, anh PST thấy cuộc sống và công việc vẫn gặp khó khăn như trước. Bố anh bị tai biến nên 1 năm sau anh làm đơn trình báo công an thị xã Kinh Môn. Ngày 6 tháng 12 năm 2022, Hương tiếp tục lợi dụng sự mê tín vợ chồng anh TTX ở phường Dư Hàng, quận Lê Chân, Hải Phòng. Hương xem bói cho anh X và đưa ra thông tin gian dối là nhà anh X bị yểm bùa, có ma quỷ quấy phá, gia đình có vận hạn. Để giải hạn, anh X phải đưa Hương số tiền 180 triệu đồng để làm lễ cúng và gia đình anh X sẽ bán được nhà. Trong tháng 12 năm 2022, sau khi đưa cho Hương số tiền 180 triệu đồng và làm lễ xong, vợ chồng anh X chờ đến hết tháng 12 năm 2022. Vẫn không bán được nhà, công việc không thuận lợi. Ngày 12 tháng 2 năm 2023, anh X có đơn tố giác hành vi của Hương đến công an thị xã Kinh Môn. Tổng số tiền Hương chiếm đoạt của các nạn nhân là 242,5 triệu đồng. Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Thị Hương 7 năm 3 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cùng với đơn tố giác của vợ chồng anh T và anh X, cơ quan điều tra còn nhận được 3 đơn tố giác của một số người khác ở các phường Thái Thịnh, Hiến Thành, An Lưu cùng thị xã Kinh Môn, nhưng người dân không đưa ra được tài liệu, chứng cứ để chứng minh. Do đó, cơ quan điều tra không đủ căn cứ để xử lý hình sự đối với bị cáo.